sau biển trở lên nha các bạn. Sắp tới từ ghe tàu về nhiều lắm các bạn. Đang chuẩn bị qua cái khu quá trời, cái gió chạy lên lắm nè các bạn, bo đầu sợ lắm. Dưới đường xe ở dưới đường xà lan còn chiếc hai con mắt đây các bạn. Chuẩn bị qua khu Bắp Càng quá trời luôn các bạn. Còn chiếc cũng không thùi chiếc hồi nãy đâu các bạn. Quá khứ cái sao bạn.
Trước có một cái phà quá là to luôn các bạn. Cái này là cái phà hả ta? Quá trời cái phà luôn. Cái này giống cái xà lan cắt cái mũi ra quá vậy. Quá là to các bạn. Đây mình có hai chiếc ghe biển đang dài dài nha các bạn. Tàu biển đánh cá.
quá to.